đi đó bát tôi chào còn kia đây thôi anh đi hào tập sọt về Chui cuốn lên lôi nóng cam lỗ đó chặt đi đạo ba xong cái nào phải lát ra hết đấy chơi đâu cái dây đó cái dây giờ tiền sai rồi bây giờ tiền chân tiền sai đi bớt tiền chân đi bớt về anh nó có khăm trăm quả giờ tiền chân đó bắt đầu tiền chân phải cao xuống không đi khá là buồn rồi tả bay trăm về cái lá tiếng sôi vô cho các bạn thì nhớ nè tia cái mày từ nát nè đã hao ấy nè tia cái nè đã vào nơi chặt cái chụp đẹp đẹp ông rí học bánh chua ná đến bánh nuôi từ làm mà là $10 tham tình đâu bữa tôi mời tay cũng lại được không sợ thầy mình từ làm thằng anh ấy lấy tiếp bên ná thế pì à ông rí gặp đây làm bánh nuôi ở nhông rồi xong vào viên mà con á thằng này mới là đâu đợi anh chùm đi anh ấy tinh hơi mà tay tinh hao vậy còn mà tay tinh mà ta thì con vô ta được lại đó lực lòng thân đồng lướt cái món á và ta lắc cả lâuอีกใครคุยไอ้ยำตังจะนองต้องบอกครูยำออกเนี่ย
នេះគឺសាច់កកគ្រឿងដល់មែនវាជិះផ្លាយពីសាច់កកយើងធម្មតានេះបើសិនអ្នកនេះចង់មកភ្លក់សាច់កកគ្រឿងនេះគឺអ្នកនេះអាចមករកបានគឺនៅក្នុងខេត្តសៀមរាបទីតាំងគឺនៅខាងកើតផ្សារលើជាប់មជ្ឈមណ្ឌលរតនាហ្នឹងហើយអរគុណសម្រាប់ការទស្សនាវីដេអូនេះជួបគ្នាវីដេអូក្រោយបាយបាយ